Đây là máy dán phun chức năng, tích hợp dán vát và dán thẳng tự động, với chiều dài chỉ 8,6 m. Đây là dòng hàng bestseller tại Quốc Duy trong thời gian gần đây. Máy dán SC450BT tích hợp đầy đủ các cụm chức năng của các máy dán thẳng và vát chuyên dụng, ngoại trừ cụm chức năng như bao gồm các. Máy có thể dán linh hoạt nhiều loại chỉ như vân y, chỉ ngựa, chỉ acrylic, vân vân. Dễ dàng chinh phục các mặt hàng như cánh cửa, cánh tủ hay các loại bàn lớn. Và bây giờ mời anh chị cùng xem quá trình dán của máy.